kết quả rất là ưng ý. Thứ nhất là màn hình máy tính và điện thoại nó kết nối với nhau rất là đồng nhất. Thứ hai nữa là cái độ phản hồi khi mà tôi lướt qua lướt lại nó rất là nhanh. Vâng, xin kính chào quý vị và các bạn. Thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ với quý vị một cái cổng kết nối. Mà cổng kết nối này tương lai thì sẽ có rất nhiều những quý vị đang rất cần. Thì đây là một chiếc hộp kết nối và chia từ chân Type-C ra những cái cổng mà ứng dụng hiện tại bây giờ. Thì chiếc cổng này nó ghi là 8 port, có nghĩa rằng là sẽ chia ra 8 cổng. Đầu tiên là hỗ trợ video 4K. Tiếp theo là chân Type-C, chân HDMI. Ở đây thì nó ghi là HDTV nhưng mà nó là chân HDMI nha quý vị. Tiếp theo là cổng USB 3.0, hỗ trợ thẻ nhớ SD và hỗ trợ cổng mạng. Thì bây giờ tôi sẽ lấy cái hộp này ra để quý vị cùng theo dõi. Đây rồi thưa quý vị, nó rất là đơn giản. Gồm có một chân cắm Type-C và phía bên hông là bao gồm là 2 cổng cắm Type-C, một cổng HDMI, 2 cổng USB 3.0 và 2 khe cắm thẻ nhớ. Cổng mạng thì được tích hợp ở phía này. Và nói về chuẩn cắm Type-C thì tôi nghĩ rằng là quý vị đều gần như là biết hết rồi. Đây là một trong những cổng cắm mà sắp tới đây thì tất cả các cái hãng điện thoại, laptop đều tích hợp cái cổng cắm này ở trên thiết bị của họ. Thì ở đây tôi có 3 chiếc điện thoại S9, S10 và S20. Thì cả 3 chiếc điện thoại này đều thích hợp cổng cắm Type-C ở phía dưới. Đây là chiếc S9 của tôi này, cổng cắm Type-C này. Đây là chiếc S10 cũng thích hợp cổng Type-C luôn. Và đây là chiếc S20 Ultra cũng là cổng cắm Type-C luôn. Và đây là một chiếc máy tính Surface. Thì chiếc máy tính này họ cũng đã tích hợp cái cổng Type-C ở tại vị trí này. Để tôi lật về phía này thì quý vị nhìn rõ hơn. Đây chính là cổng Type-C này. Đấy, thì tôi cắm vào đây luôn để quý vị xem. Thì quý vị có thể xem chiếc Surface này của tôi này. Ở đây là đều 4 cạnh của nó. Đây, mời quý vị xem qua toàn bộ 4 cạnh của chiếc Surface này. Đấy, đây là 2 cái lỗ để dắt cái phụ kiện hỗ trợ thôi nhé. Thì cả 4 cạnh này quý vị có thể nhìn thấy rằng là chỉ có một cổng Type-C và một khe cắm USB. Thì nó có quá ít những cái cổng hỗ trợ để nối với các thiết bị bên ngoài. Và đây cũng là một chiếc HP thế hệ mới. Họ cũng thích hợp cái cổng Type-C ở góc này. Và nó cũng chỉ có một cổng Type-C này, một cổng mạng, một cổng HD và một cổng USB. Còn lại toàn bộ những cái cạnh còn lại và có thêm một cổng USB ở đây nữa. Như vậy là chiếc laptop này có 2 cổng USB. Như vậy là toàn bộ chiếc laptop này chỉ có 2 cổng USB, một cổng HD và một cổng Type-C. Thì với việc mà toàn bộ các cái hãng điện thoại như là Samsung, Apple và các hãng khác nữa thì họ đang hướng tới cái việc mà sử dụng chuẩn cắm sạc Type-C, chuẩn truyền dữ liệu lẫn như tai nghe cũng bằng cổng Type-C này. Và laptop cũng vậy. Laptop thì họ đang làm mỏng hơn, đẹp hơn. Và họ gần như là bỏ hết các cái cổng kết nối thiết bị ngoại vi. Thì cái hộp chia này theo như tôi đánh giá là rất quan trọng, là nó sẽ chia ra rất nhiều những cổng kết nối khác, như thể là kết nối màn hình, kết nối USB và kết nối cả cổng Type-C khác nữa. Thì cách đây một tuần thì tôi có nhập 50 cái hộp này về. Thì sau một tuần sử dụng tôi đánh giá nó rất là tốt. Nó cho phép chúng ta kết nối máy tính với các thiết bị khác, có thể xuất ra màn hình này, thêm cổng USB và thêm cổng Type-C cắm thẻ nhớ. Tôi sử dụng thì tôi thấy nó hay ở một cái chỗ rằng là thiết bị này có thể sử dụng cho điện thoại. Thì với laptop thì tôi sẽ không quảng cáo nữa, bởi vì quý vị nào mà dùng laptop, tất cả những thiết bị như USB hay là cổng HDMI hay là thẻ nhớ thì quý vị đều nắm rất rõ rồi. Tuy nhiên thì hôm nay tôi sẽ kết nối thử với điện thoại và với các thiết bị ngoại vi này xem thế nào nhé. Vâng, đây là chiếc điện thoại Samsung S20 Ultra của tôi. Thì bây giờ tôi sẽ kết nối chiếc điện thoại này vào với hộp chia xem thế nào nhé. Đầu tiên thì tôi sẽ cắm bộ chia này vào kết nối với cổng Type-C của chiếc S20. Đây, quý vị thấy là điện thoại đã nhận bộ chia này rồi. Và bây giờ thì tôi sẽ cắm chiếc USB 3.0 này vào. Và chiếc USB này có dung lượng là 8GB. Rồi tôi sẽ cắm vào. Vâng, như quý vị đã thấy là chiếc điện thoại đã thông báo là thêm bộ nhớ USB. Và tôi sẽ kích vào đây xem thế nào. Chiếc USB này thì tôi đang để trống nhé.
Đấy, và bộ nhớ USB 1 đấy có dung lượng là 7,2 GB, thì đó chính là chiếc USB mà tôi vừa mới cắm vào. Đấy, và quý vị có thể cóp các cái tài liệu, thậm chí là video hay là file nhạc để chúng ta có thể sử dụng như thể là bộ nhớ điện thoại bình thường. Vâng, và tiếp theo thì tôi sẽ kết nối chiếc Samsung S20 này với hệ thống màn hình máy tính mà tôi đã bật sẵn ở đây. Và bây giờ thì tôi sẽ cắm cổng HDMI mà tôi đã kết nối trước đó vào màn hình máy tính. Đây rồi. Thì tại đây thì tôi sẽ mời quý vị xem. Bây giờ tôi sẽ bật lên màn hình máy tính. Tôi sẽ chuyển kết nối vào dây HDMI. Vâng, đây rồi thưa quý vị và các bạn. Sau khi mà kết nối chiếc điện thoại này với màn hình máy tính qua cái bộ chia này thì tôi được kết quả rất là ưng ý. Thứ nhất là màn hình máy tính và điện thoại nó kết nối với nhau rất là đồng nhất. Thứ hai nữa là cái độ phản hồi khi mà tôi lướt qua lướt lại nó rất là nhanh. Đây, mời quý vị cùng xem. Đây là hệ thống kết nối cổng chia với màn hình máy tính. Và bây giờ thì tôi sẽ rút cái cáp này ra cho quý vị xem. Đấy, sau khi rút ra thì màn hình máy tính thì cũng tắt luôn. Vâng, và video của tôi cũng xin được tạm dừng tại đây. Rất cảm ơn quý vị và các bạn trong thời gian qua đã theo dõi cũng như là ủng hộ kênh của tôi. Thì quý vị nào xem video mà thấy hay thì hãy đăng ký và nhấn chuông để có thể xem những video tiếp theo của tôi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video sau. Tạm biệt quý vị.